Ok, hôm nay tôi sẽ review cái skin Violet khoa khôi giếng đẹp. Hoa khôi kháng đại nha. Vậy là một skin bậc A. Oh my god, em mà nhìn nó đẹp mà sao bậc A ta. Thì đây là chiêu hút của nó. Đó, đó là chiêu hút của nó thôi. Mẹ sẽ ống đi uống. Mẹ đó các bạn thấy. Đó, đặt vô kéo, bùm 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 thôi. Skin sẽ không có hiệu ứng đâu nha. Này tụi bay sẽ thấy tôi đánh lộn với con này nha. Tụi bay có thể thấy hiệu ứng. Giờ làm gì có hiệu ứng đâu. Tụi bay thấy nhìn nè. Đây tụi bay sẽ đánh giá cái skin này. Vậy đây một skin free nha. Ok, khúc này tụi bay sẽ nghe. Tụi bay sẽ coi cái skin này nha bay. Vậy tao sẽ làm một cái bi đồ với con quỷ này sao nha. Vậy tụi bay coi hiệu ứng nè. Đó.